cái trên đời này nó ngộ lắm. Đôi khi bạn có tiền á, bạn nói gì á thì người ta cũng cho là đúng, cũng có người lắng nghe và cũng có người tán thành. Nhưng mà khi bạn không còn tiền nữa đó, đôi khi bạn nói đúng, người ta cũng tìm cách phủ nhận. Thế mới thấy lòng người thay đổi là theo hoàn cảnh, còn cái giá trị thật của một con người đó chỉ được nhận ra khi họ đi qua những lúc khó khăn nhất.